anh này để gửi binh đi xa đó cả nhà. Xe của anh đang đi là xe 133, đang đi 4 bình ắc quy nhỏ. Khối pin bên em nhớ đang lắp cho khách là 48V 15Ah. Nhưng lượng của 4 bình ắc quy nhỏ chỉ có 12Ah thôi, nên khi mà mình thay vào khối pin 48V 15Ah thì xe sẽ chạy được xa hơn và nhẹ hơn nha cả nhà. Vì trọng lượng của 4 bình ắc quy nhỏ là 16kg, trong khi trọng lượng của pin này chỉ có 6kg thôi nha cả nhà. Và điều đặc biệt là bên em nhớ làm từ xe pin LFP hay còn gọi là pin sắt. Bên này thì an toàn không cháy nổ.